Chào mọi người, hôm nay mình sẽ quay lại với chiếc thuyền 2 thân này. Chiếc thuyền này mình đã hoàn thành cách đây hơn 2 tháng. Ở video trước, mình sử dụng 4 motor 75 nên nó chạy không được tốt. Lần này mình sẽ nâng cấp lên motor 1000W, xem nó chạy như thế nào.